Lát phủi con, lát ba Minh phủi. Huy thẳng đầu lên nha, nhìn thẳng miệng nè, xong rồi bẻ ngược qua đây nè, đó vậy đó. Đừng con bên nó con quạt nghĩa bẻ qua đây nè. Giỏi quá, Huy bẻ giỏi quá. Bẻ qua. Nhanh lên, còn cắt tóc nhanh, còn đi ăn New Year nữa kìa, ăn Tết kìa. Coi xe, đúng rồi. Thôi không có mua nữa, coi thôi. Muốn đi Thoa ớt hay là muốn đi biển? Ủa Huy không có thích đi biển nữa hả? Không có thích mang truck đi biển hả? Sao vậy? Không thích xuống biển dọc nước với mẹ hả? Sao vậy? Cái bức con, giỏi vậy quá. Bức cái gì á? Mẹ đâu có bức đâu. Ai bức? Ba Minh bức. Sao? Là nó cấn đường ba Minh để ba Minh cắt. Sao má Huy hồng vậy? Hồi nãy ông Police ông có thấy cái má Huy hồng không? Ông thấy ông có nói gì không? Ông nói sao? Gì á hả? Ông có thích không? Ông không thích má Huy hồng hả? Sao vậy? Huy có thích không? Huy có thích má Huy hồng không? Sao vậy? Chứ Huy thích má Huy màu gì? Phủi ba Minh phủi bớt. Rồi sao này? Phủi bớt ngứa. Bớt ngứa hả? Bớt ngứa ngon hả? Rồi, hết ngứa rồi. Dính mũi rồi, phủi này rồi. Rồi sao coi? Nó dính miệng nữa ba Minh. Hết rồi. Rồi, hết rồi. Rồi mở mắt ra. Rồi mở mắt ra được mà, đâu có dính mắt đâu. Đây rồi. Xong chưa? Chưa. Giờ phải cắt nè. Giờ mới cắt chứ, nãy giờ mới dùng máy. Giờ mới cắt cho Huy nè. Đứng thẳng lên, nhìn đâu, nhìn thẳng cái miệng đó, nhìn đó. Đó, nhìn miệng vậy đó. Trời ơi, công nhận hôm bữa hai cái anh cousin của Huy ở Vegas á, hai anh nó cắt tóc đẹp ghê á. Ba của mấy ảnh cắt ngắn đẹp dễ sợ luôn á. Nên mấy bữa mấy ảnh nói mẹ là kêu Huy á về cắt tóc đi. Thẳng lên. Tóc Huy dài quá. Mấy ảnh nói cắt tóc ngắn mới đẹp. Con trai phải cắt tóc. Không có được không cho cắt. Không cho cắt là xấu. Tóc dài là xấu. Tóc dài là nhìn giống gơ, không có phải boy. Mấy ảnh nói gì á, xong mấy ảnh nói mà Huy cắt tóc mà đẹp á, vài bữa nữa mấy ảnh qua Cali chơi với Huy. Huy có muốn mấy ảnh qua Cali chơi với Huy không? Huy có muốn không? Hay là Huy muốn mấy ảnh qua trường của Huy học? Thôi để mẹ nói ba của mấy ảnh á là chở mấy ảnh đi freeway qua trường này học, xong rồi chiều trở về Vegas nha. Chịu không? Để đi học với Huy nha. Xong rồi chạy giỡn với Huy nha. Con ngửa lên như này con. Đúng rồi con. Ơi. Ê, mẹ gọi cho police hả? Hello? Can I speak to Torrance Police Department, please? Hi, my son would like to see you at our shop because he wants you to see him has a haircut. Can you stop by anytime? Sure. He's waiting for you.
Please come anytime. Yeah, of course. When you are available. Okay, thank you. I appreciate that. Bye. Rồi, mẹ gọi cho police rồi đó. Mẹ gặp Torrance Police Department. Xong mẹ gặp ổng, mẹ nói ổng là tới tiệm coi Huy cắt tóc. Mà ổng nói là giờ ổng đang bận, ổng sẽ stop by bất cứ lúc nào được không? Cái mẹ nói là được. Anytime ổng available thì ổng stop by, ổng coi Huy cắt tóc được không? Ngứa hả? Con ngứa ở đâu ba Minh phủi? Rồi hết rồi. Ba Minh đi mua cái chổi á. Hôm nay mua cái chổi hả? Mấy đứa nó có cái chổi bự á. Sao má Huy hồng vậy? Có phải tại trời nắng không? Có phải trời nắng nên má Huy hồng không? Mẹ thích má của Huy quá, lát nữa Huy cho mẹ cái má của Huy nha. Huy thích má màu gì? Màu trắng. Huy thích má màu trắng hả? Huy không thích má màu hồng hả? Thì thôi Huy cho mẹ nha. Xong mẹ đổi má mẹ cho Huy nha. Để khỏi mất công mẹ đánh má hồng nha. These pilots were attempting to land at a high altitude mountainous terrain airport with a tailwind, which is very, very challenging. Radio communications from air traffic control references difficult conditions. The pilot aborts one landing because of the wind. Chưa, police chưa tới mà. Giờ xong rồi police tới thì police coi cái gì? Phải từ từ chứ. Phải cắt từ từ, police đợi police tới chứ. Ông đi làm, hôm nay ông phải đi làm. Hồi nãy ông tới ông thăm Huyền tí thôi. Xong rồi ông phải đi làm lại đó. Tại ông phải đi làm, ông chưa có hết giờ, ông đâu có được nghỉ đâu. Xong rồi ông còn phải đi ăn lên chứ, ông đói bụng quá. Hôm bữa Huy thấy ông police ông vô tiệm phở không? Ông ăn phở đúng không? Công nhận á, police ở Nevada cũng đi vô ăn phở, mà police ở Torrance cũng vô ăn phở. Sao họ thích ăn phở giống Huy vậy? Huy có biết tại sao không? Tại sao? Tại Huy thích làm police hả? Police thì giống Huy hả? Thích ăn phở hả? Đừng ngủ nha. Chờ police tới nha, đừng ngồi cắt tóc xong ngủ luôn đi. Chờ police sắp tới, ông nói ông đang trên đường đi đó. Không có được khóc đâu. Ba Minh đừng có cắt ngắn quá, ngố lắm nha ba Minh. She had been placed on a ventilator, but the family refused to take her off life support even after weeks of no improvement. They got a court order to release her from Children's Hospital in Oakland. The lawyer says she arrived safely at the new care facility, but claims she was in bad shape because of poor nutrition during her hospital stay. The daughter of former Vice President Dick Cheney has dropped the bid to run for U.S. Senate seat for Wyoming. Citing serious health issues within her family, Liz Cheney pulled out of the race. She did not elaborate who in her family has the health issues or the nature of the problem. She entered the race about half a year ago, throwing a surprise fight against three-term Republican Mike Enzi. Her bid quickly became overshadowed by a dispute with her openly gay sister,
same-sex marriage. Former NBA star Dennis Rodman is on his way to North Korea once again. He and a team of other ex-pro basketball players will play in some games on the birthday of North Korean leader Kim Jong-un. That's believed to be on Wednesday. Sao Huy nhăn như vậy? Has never Huy relax đi Huy. Rodman left Beijing for Pyongyang. Huy cắt tóc Huy phải relax. His fourth trip. Relax. Đừng có nhăn quá xấu lắm. Phải cười. Cheese. Cheese. Sao không cheese? Để mẹ phủ cái tóc chỗ miệng Huy xong rồi Huy cheese nha. Đây nè, đó, chỗ này nó có tóc nó dính vô miệng Huy nè. Đó. Rồi Huy cheese cho mẹ coi cheese. Nó phủi vô. Rồi phủi hết nước rồi. Hết nước rồi con. Police, alo. Hello. Rồi thẳng nhìn thẳng là con. Hello. Đâu chỗ này đâu dính như miệng này đâu con. Rồi bà lấy đây rồi xong rồi. Rồi. Hết rồi. Hết rồi. Bà lấy đây rồi. Huy hỏi ngớ ngẩn. Sắp xong rồi. Chưa, sắp xong thôi. Police, are you coming now? Okay, he's waiting for you. Please come. Please stop by any time. Okay, we see you later. Rồi, đi nhìn thẳng lên. Thẳng lên nè. Thẳng lên và cắt chút này. The ticking time bomb Katie Fisher is referring to is a rare disease called Fanconi anemia. Husband Có phải mấy thằng con của anh Hiền tóc nó ít không? Chưa. when he failed to fight off what was thought to be a Huy muốn police tới coi Huy cắt tóc, khen Huy cắt tóc đẹp, hay là muốn police tới bắt Huy đi? Phủi cho nó kiểu nó ngứa đã. Rồi nữa. Mũi nào, đợi mũi nè. Rồi, phủi. Rồi hết rồi. Đang cổ kìa, cổ á. Cổ rồi. Sao tự nhiên ba Minh Rồi, hết rồi lột con. cái tờ giấy ra, cái tóc nó rơi xuống nó ngứa nó. Không Con sao, thẳng lên nhìn miệng con. lát nữa mẹ cho Huy đi ra ngoài kia để rửa cái tóc đó đi cho nó khỏi ngứa nha. Ethan, now 8 years old, has his blood checked every 3 months. And the other Andy will Không, để cắt phía trước gần xong rồi. Hey, he's coming. I saw him at the corner. Huy, educate themselves. Mommy nhìn thấy police ở corner ngoài kia kìa. Sắp xong rồi con. They have raised awareness and research money. $1.8 million. Ông đang gặp đèn đỏ đó Huy, ông đang stop ở chỗ đèn đỏ đó. Huy đừng có khóc nha, đừng có nhăn nha. Hello? Is that police department? Is there anybody coming now to the shop? Được không? Yes, I saw somebody at the corner. Hả? Đâu chứ nào? My son is just Không có gì waiting đâu. for him. Rồi xong. Gần xong rồi. Đừng ngưng con, không có gì hết trơn á. Không có đâu. Này coi này, không có đâu, này tay bên cầm này không có đâu này rồi thẳng lên gì đó. Too short, ba Minh. Hả? No, too short. Vậy được rồi. Không phải. Mẹ không phải nói tóc Huy too short, mẹ đang nói với ba Minh là cái video này nó quay too short, nó không có cho quay nữa. Chưa. Hướng như nào mới phủi. Rồi. Hết rồi. Ba Minh, texturizer đây ba Minh, phía trước á, dày quá nhìn ngố quá. Chưa. Coi nè, nó lắm. Chưa, số tay còn dài lắm, ba Minh cắt bên tay nữa thôi.
Mẹ gọi police rồi, police đang trên đường tới. Hả? Không phải cắt tai, cắt tóc ở chỗ tai chứ không phải cắt cái tai. Mẹ không có nói là cắt tai. Ok. Cái tai để nghe, để quấy lỗ tai, để phê, không có ai cắt mà tai. cắt tai. Không có cắt tai đâu. I'm serious, không